Ginkgo kìa, Ginkgo vô kìa. Chat nhắc tên đi, chat to lên. Cô nhắc to lên. Mẹ đi vô nhanh lên. Nó chửi chết mẹ tao. Ginkgo, cậu phải côn bằng cái team deathmatch phải côn đó. Côn to vào. Đứng nhìn thôi, đứng nhìn thôi. Không có nè. Tốt không có nha. Tốt không có, được được. Thì đâu xuống giờ mà. Rồi, xuống này anh em. Xuống nè. Từ từ thôi, chúng nó có ấp vào đâu. Chúng nó cũng không ấp vào mà từ từ thôi. Nó chia lên tốt nè. Nó chia người lên tốt nè. Đánh tụi này trước. Bây giờ Tinh Châu ai chết lên tốt tiếp, ai chết lên tốt tiếp. Mình phải đấm nhau với tụi này. Đẩy tụi nó về luôn, đẩy tụi nó về luôn. Top khởi lên nha, team đẩy trụ có thể lên top nha. Anh nhá. Về mid này, Tinh Châu về mid này, Tinh Châu về mid này, Tinh Châu về mid này. Tinh Châu về mid này, ai chết ra mid này. Tinh Châu về mid này. Rồi, Tinh Châu bách lên top lại này, Tinh Châu đánh lên top lại này. Tinh Châu đánh lên top lại này, Tinh Châu đánh hướng lên top lại này. Đấm cho nó luôn, đấm cho nó luôn. Ai chết lên top tiếp, top 30 người lại nha. Team đẩy trụ có đẩy được boss thì cứ đẩy lẹ. Tinh Châu giữ chúng nó ở trên này nha. Ủa team mid cứ đép mid thôi, đừng có di chuyển mất thế. Di chuyển là mất thế, khó đép lắm. Đừng có di chuyển, team mid cứ đứng mid là được. Nó lôi á, nó đánh chặn đầu á. Team trong này lùi vào trụ này không cần ráng đâu, không cần ráng chết, không cần ráng chết hết mọi người đâu, đứng vào trong trụ. Đợi mọi người ra tờ lại, người mình đang ra. Cứ đứng ra sau trụ đi, cho nó chặn trụ mình. Rồi người mình lên này, đánh này, clear đằng sau trước. Ây da, má về nhà mẹ luôn rồi. Có hy sinh không? Team Châu cố gắng giữ hết trên này nha. Clear người nè. Châu không đi được nha, Team nó 30 trên top lại. Mình clear xong mình ra mid cover, mid nó đẩy xuống dưới kìa. Rồi bọc một thằng lẻ, một vài thằng đấy đi, xuống dưới, xuống mid. Đánh luôn. Rồi, Tinh Châu xong thế rồi lại lên top tiếp, clear tụi top nè. Clear tụi top nè.
thằng này trụ của tụi nó đông bên dưới rồi ta. Tinh Châu ai chết lên top tiếp, ai chết lên top tiếp. Team mid lùi đi, team mid về trụ đi, team mid về trụ đi, top nó xuống, top nó xuống. Top nó xuống nè, top nó xuống, lùi về trụ đi. Cô đi Louis rồi. Mamu, team mọi người về lùi về đi. À không, nó đéo về nữa, nó lên top lại nè. Ok ok. Team Châu đẩy ra luôn nè, đẩy ra luôn nè, đẩy ra luôn nè. Để Team Châu ai chết ra mid nha, Team Châu ai chết ra mid nha. Rồi, vậy thôi, vậy mình support nha. Team Châu ai chết support, Team Châu ai chết support nè. Support đi. Ai còn sống? Ai còn sống thì từ từ thôi, cứ từ từ thôi, đợi ra từng người đã. Thôi, chịu thôi chứ sao. Mình đẩy thằng trụ nó luôn, đẩy thằng trụ hai nó luôn. Cái nó đẩy thằng trụ hai mình, đẩy thằng trụ hai bót nó. Rồi ok, Team Châu về đét này, Team Châu ai còn sống về hết nhà, về hết nhà này, về hết nhà mid nha, về hết mid nha, về hết mid nha. Cứ kệ nó, cứ để nó đẩy top đi, cứ để nó đẩy top đi, mình đép mid nè, đép mid nè. Tụi nó bọc mid mình nè, tụi nó bọc mid mình nè. Ai sống về nhà nha, ai sống về nhà nha, ai sống về nhà đép mid trụ hai mid nha. Mình đứng ở trụ hai nha, đép trụ hai mid nha, đép trụ hai mid nha. Bỏ trụ một đi, bỏ trụ một đi, bỏ trụ một đi. Đứng ở trụ hai, đứng ở trụ hai nha, đứng ở trụ hai. Lương kìa, vào lương clear trước, lương clear người dẫn lương trước. Rồi. Nè, Tinh Châu nè. Tinh Châu này đứng lên clear cái tụi ở trên bit mình chết tốt mình nè, Tinh Châu nè. Clear. Tinh Châu nè, về clear hết cái tụi ở trên top nè. Nhà ở nhà mình nghe, nó chặn nhà mình nè. Rồi Tinh Châu nè, thẳng mid,
Đi thẳng mid, thẳng mid, thẳng mid, đép mid này, đép mid này. 敌方上路二塔被摧毁。 Team Châu ra đép mid này, ra đép mid này, ra đép chỗ 2 mid nè. Đúng rồi. Tràn ra, tràn ra, tràn ra, tràn ra. Tràn ra phụ team mid này. Kém. Team Châu đi Châu vào đường lương nha, Team Châu vào đường lương nha, Team Châu đi vào đường lương, clear người trong đường lương. Team Châu vào đường lương nè. Kệ nó, mình 60 người ở đây làm sao nó lại mình được. Ai chết thẳng mid, ai chết thẳng mid nha, ai chết thẳng mid. Đẩy vào trong nhà nó luôn, vào trong nhà nó luôn. Rồi xin cái. Ai chết đép chỗ 2 mid nha, ai chết ra đép chỗ 2 mid nhà mình nha. Không cần đép đâu cậu, cứ đánh đi, cứ đánh đi. Không có đép đâu, ai chết thì ra đép thôi. Làm gì đâu. Chủ người đằng sau kìa, người đằng sau kìa. Ai ở nhà thì xuống hai đường hai bên nha. Ai chết xuống đường dưới xong rồi vòng ra nè. Không sao, không sao. Đép được rồi, đép được rồi, đép được rồi, đép được rồi, đép được rồi. Team Châu dí tụi nó luôn nha, Team Châu dí tụi nó luôn, Team Châu dí theo tụi nó luôn. Ừ. Mình ra sông bọc ra mid này, mình ra sông bọc ra mid này. Mình ra sông bọc về mid này, mình ra sông bọc về mid này, bọc về mid này, bọc về mid này, bọc về mid này, bọc một trái thằng lẻ đi, bọc về mid, bọc về mid, bọc về mid, bọc về mid này. Nó về này, nó lùi này, nó lùi nè. Đánh luôn này, đánh luôn này, lên này, lên này. Đánh luôn nè. Kệ nó, đang đứng đây rồi.
Tin Châu đánh đằng sau nha, Tin Châu đứng đằng sau nha, đằng sau cờ ly đằng sau trước nè, cờ ly đằng sau trước này Tin Châu nè, đừng có vào trong sớm. Đằng sau có tầm 10 thằng nè, cờ ly đằng sau trước, cờ ly đằng sau trước. 我方基地防御塔正受到攻击，Đừng có xuống bot nữa, đừng có xuống bot nữa, kệ một hai thằng lẻ đi, đi thẳng ra mid nè, ai đang ở dưới bot vậy? Đi hết ra mid nè, đi hết ra mid, toàn bộ côn hết ra mid đi. Không, có một vài thằng đang đứng ở dưới mình nhìn thấy, mình vừa ở nhà mà. Rồi mất mẹ thế mid rồi. Đứng trụ một mid nhà mình nha, đứng trụ một mid nhà mình không ra nữa. Về trụ hai luôn, về trụ hai luôn, về trụ hai luôn. Tiếp Châu đi xuống đường dưới, Tiếp Châu đi xuống đường dưới nha, Tiếp Châu đi xuống đường dưới rồi bọc đường lương ra sau lưng nó nha. Tiếp Châu đi xuống đường 我 dưới, 方基地防御塔 Tiếp Châu đi 正 xuống 受 đường 到 dưới 攻 nha. 击， Tiếp Châu đi xuống đường boss rồi vòng ra mid đi, Tiếp Châu xuống boss xong rồi vòng ra mid, đi đường lương vòng ra mid. Đánh đi, đánh đi, đánh đi, tới rồi nè. Tràn ra đi, tràn ra đi. Tiếp Châu lên vòng lên trên top, đánh lưng trên trước. Tiếp Châu, Tiếp Châu nè, Tiếp Châu nè, đẩy lên top, clear top, clear top. Đi đường lưng top. Rồi, lên ra vòi ra xong về mid, ra xong về mid lại, ra xong về mid lại. Một hai thằng kệ mẹ nó, một hai thằng kệ mẹ nó, đừng có đánh, một hai thằng kệ nó, không có đánh lẻ. Thằng trụ nhà nó, thằng trụ nhà nó. Dỡ cờ luôn. Một hai thằng bắt làm gì, kệ mẹ nó. Tìm Châu vào trong trụ luôn, vào trong trụ đánh, vào trong trụ, vào trong trụ đánh. Đi. Vào hết trong nhà đánh, vào hết trong nhà đánh. Để team để trụ đẩy thôi, để team để trụ đẩy thôi, vào hết trong nhà cho tôi. 我方基地防御塔正受到攻击， Chết hết rồi hả? Rồi. 敌方建筑全面加固延起， Ai chết thì nhảy đường giữa ra desktop nè. Ai chết desktop nè, ai chết desktop mình nè. 我方基地 Lùi 防 một 御 tí 塔 đi cũng được 正 team 受 mid 到 ơi, 攻击， lùi một tí đi. Làm một tơ nữa là xong, làm một tơ nữa là xong. Được rồi, Châu clear rồi. Châu xong rồi. Châu clear rồi, Châu clear rồi. Đép được rồi, đép được rồi. Không cần ở lại đâu, ôn hết luôn, ôn hết luôn, không cần ở lại, ôn thẳng luôn, ra mid đánh nè. Ra mid đánh nè, ra mid đánh nè, team Châu nè, đi vòng đường lương, đi vòng đường lương. Thôi thẳng luôn. Đánh lương mình nè, đánh lương mình trước nè, team Châu ơi. Đánh lương mình trước nè, đánh lương mình trước nè. Rồi, dí theo tụi nó luôn, team Châu dí theo tụi nó luôn, dí lên top của tôi, dí tụi nó luôn. Dí tụi nó luôn, dí tụi nó luôn, không có thể đánh trụ mình đâu, dí tụi nó luôn. 我方基地防御塔正受到攻击， Không, ép được. Xong rồi. Đây hả? Ok, thế thì lùi đi. Xong rồi nè, xong rồi nè. Team Châu đẩy ra mid, đẩy ra xong. Chỗ lương này không tới, móc ra xong luôn, ra xong rồi vòng. Ra xong rồi vòng lại, ra xong vòng lại.
để lát mình coi cho khổ. Để mình coi cho. Thì tiên tôi nên coi cho khổ để nó con. Mẹ đừng có con. Con đi.